Trong tập hôm nay, chúng ta sẽ bước vào thế giới rực rỡ, đầy thú vị của sắc màu. Tại sao chúng ta lại nhìn thấy được những màu sắc rực rỡ thế này? Và con người đã tận dụng màu sắc tự nhiên ra sao? Hãy cùng mình khám phá nha. Và đại diện tiêu biểu nhất cho màu sắc tự nhiên không gì khác ngoài hoa. Chúng ta đang ở làng hoa Sa Đéc. Đây là thời điểm đẹp nhất, nhộn nhịp nhất trong năm vì đây đang có Festival Hoa Kiển. Mỗi năm chỉ có một lần thôi đó. Các bạn thấy hoa có nhiều màu đẹp ghê chưa? Nhưng mà tại sao mình lại thấy được những cái màu này ta? Mắt người nhìn thấy được là nhờ ánh sáng. Ánh sáng mặt trời chứa mọi bước sóng màu sắc. Các sắc tố trong cánh hoa sẽ hấp thụ một số màu và phản xạ các màu còn lại vào mắt mình. Tùy loại hoa mà sẽ có những cái sắc tố khác nhau. Từ đó màu được hấp thụ và phản xạ nó cũng sẽ khác nhau. Nên chúng ta mới thấy hoa có quá trời đa dạng màu sắc luôn đó. Nhưng mà tại sao hoa phải có nhiều màu đến vậy? Để cho con người ngắm hả ta? Để mình hỏi nó thử coi. Hoa có màu đẹp là để thu hút côn trùng đến thụ phấn. Ủa? Nhưng nếu vậy thì tất cả các loài hoa chỉ cần trở thành một hình dạng đẹp nhất là được rồi. Tại sao cần phải đa dạng màu sắc và khác biệt nhau đến vậy? Đẹp thật ra là tiêu chuẩn của chúng ta. Còn tự nhiên chỉ quan tâm đến hiệu quả sinh tồn thôi các bạn à. Mỗi loại hoa đều có một hoặc một vài loài vật giúp nó thụ phấn khác nhau, như là ong, bướm, chim nè. Vì vậy, màu sắc, hình dạng, hương hoa nó giống như biển chỉ dẫn được thiết kế riêng cho từng loài vậy đó. Bướm thấy khác, ong thấy khác, chim cũng thấy khác luôn. Bây giờ mình sẽ chơi thử một thử thách với khách du lịch ở đây nha các bạn. Em đoán thử coi trong ba cái màu hoa này thì con ong bay bay nó sẽ thích cái màu hoa nào nhất? Con ong nó màu cam nhất, màu vàng. Cô nghĩ là ong nó sẽ thích màu vàng. Màu vàng. Thật ra con ong nó thích nhất là màu xanh tím này nè. Và con ong nó cũng thích màu cam nữa nhưng mà nó sẽ thích màu này hơn. Tại sao vậy anh? Với con mắt con ong nó không có giống mắt của con người mình. Nó hầu như nó không có thấy được màu đỏ luôn. Để mình kiểm chứng cho các bạn coi. Chiếc kính côn trùng. Chiếc kính này có thể giúp mình biến thành côn trùng và thấy được những gì côn trùng thấy nè các bạn. Ong không nhìn thấy được màu đỏ, vô mắt nó thì chỉ toàn là màu đen thôi à. Đối với nó, màu xanh tím là màu bắt mắt nhất. Tất cả những màu hoa này đều là kết quả của quá trình tiến hóa để sinh tồn đó các bạn. Hoa thụ phấn nhờ gió thường không cần phải sặc sỡ hay thơm để thu hút côn trùng làm gì hết á. Hoa nở đêm thì thường có màu trắng để dễ nhìn thấy trong bóng tối và còn cực thơm để lan tỏa trong đêm. Còn ví dụ như hoa 10 giờ này nè, nó nở lúc 10 giờ sáng vì đây là thời điểm ong hoạt động mạnh nhất. Lúc này độ ẩm vừa phải, phấn hoa cũng khô, nhẹ, dễ bám vào cơ thể của ong nữa. Đó, hoa đa dạng nhiều màu là để chỉ dẫn cho đúng loài tới thụ phấn. Còn con người chúng ta chỉ ngắm ké thôi. Mà không những ngắm, chúng ta còn biết khai thác vẻ đẹp của nó nữa. Rất lâu trước khi màu công nghiệp được phát minh, con người đã biết tận dụng màu sắc tự nhiên của hoa, lá, rễ cây rồi á. Bây giờ chúng ta sẽ khám phá xem làm sao mà con người chuyển được những màu sắc tự nhiên của hoa lá vào một món ăn truyền thống mà cũng cực kỳ quen thuộc nha. Các dì các mẹ ở đây sẽ cùng chúng ta làm ra những mẻ rau câu đẹp mắt và thơm ngon nhất. Và tất nhiên tất cả đều là màu tự nhiên rồi. Đố các bạn biết tại sao rau câu không cần bỏ tủ lạnh mà vẫn đông lại được? Đáp án chính là nhờ bột rau câu á. Nó có thành phần chính là từ rong biển. Nó chứa một loại treo. Này là tập màu sắc mà anh ơi. À, anh xin lỗi. Như mình đã nói hồi nãy á, hoa có nhiều màu đẹp là để thu hút côn trùng đến thụ phấn, để sinh tồn. Màu sắc của lá củ quả cũng vậy, nó đều có vai trò riêng hết đó các bạn. Màu xanh của lá dứa xuất phát từ diệp lục. Diệp lục thì cây nào cũng có, nhưng mà với lá dứa, do sống ở tầng thấp, bụi rậm, ít ánh sáng nên nó phải có thiệt nhiều diệp lục để tăng hiệu quả quang hợp đó các bạn. Nó còn phải thơm để xua đuổi côn trùng và thu hút sinh vật có lợi nữa. Lá cẩm này tuy mắt mình nhìn thấy màu xanh nhưng nó sẽ cho ra màu tím hồng á. Để thấy được màu tím, chúng ta phải nấu nó lên để phá vỡ cấu trúc tế bào, giải phóng các hạt sắc tố bên trong lá. Sắc tố tím trong lá cẩm giúp cây chống tia UV, tránh nắng gắt. Nó còn có vị chát nhẹ để xua côn trùng và ngăn những con vật ăn lá nữa.
Củ nghệ này cũng vậy nè. Sắc tố vàng này chứa chất curcumin giúp bảo vệ củ khỏi nấm, vi khuẩn. Nó như một loại kháng sinh tự nhiên vậy đó. Cũng chính những công dụng vậy nên người ta mới dùng nghệ làm thuốc, làm những sản phẩm dưỡng da. Trong các màu tự nhiên này chỉ có màu trắng là không phải do sắc tố tạo thành thôi các bạn à. Màu trắng mà các bạn thấy từ cơm dừa là do nó có chứa nhiều chất béo. Ánh sáng đi vào cái hạt chất béo, nó không được hấp thụ mà nó bị tán xạ ra khắp mọi hướng. Các màu nó bị chia đều ra rồi trộn lại, đi vào mắt mình mới thành màu trắng đó. Rau câu truyền thống là tập hợp của các màu tự nhiên rất giản dị. Có hai cách đổ rau câu quen thuộc. Một là đổ từng lớp ngay ngắn, chờ đông rồi mới chồng lớp tiếp theo lên. Hai là đổ lộn xộn, màu này vừa kịp xe mặt thì màu khác đã chen vào, loang ra ngẫu nhiên. Mình phải làm ra cái rau câu xịn hơn của mấy gì mới được. Đây là rau câu Tacosson nghệ thuật. Nhìn cũng được, để ăn thử coi làm sao. Chỉ là một miếng rau câu bình thường, không cầu kỳ, sao có thể đặc sắc đến như vậy? Từng mảng màu thiên nhiên hòa quyện lại với nhau, tạo nên bản giao hưởng sắc màu đầy sinh động. Cảm giác này là ký ức ngày xưa mỗi đợt Tết về chầu chực bên khay rau câu cùng những đứa trẻ trong xóm. Mình thua rồi. Đúng là không gì có thể thắng được ký ức tuổi thơ, những giá trị truyền thống kết nối con người lại với nhau. Con người mình hay nói màu này xấu, màu kia đẹp, hoa kia xấu, hoa này đẹp. Nhưng sau khi coi tập này xong, các bạn mới thấy là tự nhiên đâu quan tâm đẹp xấu gì đâu. Nó chỉ quan tâm mà nào hiệu quả nhất cho việc sinh tồn thôi à. Thế giới đầy màu sắc này là kết quả của hàng triệu năm tiến hóa. Tự nhiên không phải đang phát triển để chiều theo ý con người, mà ngược lại, chúng ta mới là những sinh vật nên học cách nhìn nhận đúng về tự nhiên.